Xin chào các bạn. Trước khi đi vào nội dung chính, tôi muốn xin lỗi một điều là thật ra chủ đề của video hôm nay là tôi muốn giải thích tại sao tôi không chỉ thích nói mỉa mai về Trung Quốc bây giờ, cũng thích nói mỉa mai về Trung Quốc ngày xưa. Và tâm lý này là sau khi Covid-19 mới rõ ràng. Nhưng vì muốn giải thích điều đó, tôi phải giải thích một điều trước là xu hướng sùng bái ông Tập Cận Bình có ảnh hưởng gì với tôi. Và vì muốn giải thích điều đó, tôi nói quá nhiều, làm video quá dài, cho nên tôi không kịp nói về sự thay đổi tâm lý của tôi sau khi Covid-19. Cho nên tôi thấy tôi nên chia sẻ điều đó trong video tiếp theo. Và trong video hôm nay vẫn là những chuyện khi tôi du học và làm việc ở Trung Quốc. Hy vọng các bạn có thể cảm thấy thú vị và quay tiếp. Cảm ơn các bạn. Chủ đề của video hôm nay là tôi muốn nói rõ về một điều là tại sao tôi thấy toàn văn minh Trung Hoa từ cổ đến kim có nhiều vấn đề. Thật ra tôi có ý tưởng này là sau khi dịch bệnh Covid-19 bùng nổ. Trước khi đó tất nhiên tôi thấy văn minh Trung Hoa có nhiều vấn đề, nhưng mà phần lớn là tốt, phần nhỏ là không tốt. Nhưng mà sau khi Covid-19 bùng nổ, tôi thấy là phần lớn là không tốt, phần nhỏ là tốt. Trong video lần trước, tôi có nói về một điều là tôi có chứng kiến rằng văn hóa Trung Hoa trong ý tưởng của người Trung Quốc có một tâm lý đế quốc, nhưng người Đài Loan thì không có. Văn hóa Trung Hoa trong ý tưởng của người Đài Loan là chú trọng tu dân tín tịnh. Trong video này xin để tôi tạm gọi là tâm lý tu tâm, tức là chú trọng tu dân nội tâm. Đối với tôi, cả hai tâm lý này đều có tồn tại trong văn hóa Trung Hoa. Nhưng trước khi Covid-19, tôi thấy là phần tâm lý đế quốc là nhỏ hơn, tức là phần không tốt là nhỏ hơn. Phần tâm lý tu tâm là lớn hơn, tức là phần tốt là lớn hơn. Nhưng sau khi Covid-19 bùng nổ thì tôi thấy ngược lại. Tâm lý đế quốc là lớn hơn và phần tâm lý tu tâm là nhỏ hơn. Ok, nói đến đây có lẽ các bạn sẽ hỏi rằng tại sao tâm lý đế quốc là không tốt? Ok, tâm lý tu tâm là tốt, tôi tin rằng điều đó không cần giải thích, tại vì không có ai sẽ phản đối phải tu dân tín tịnh, tu dân nội tâm, đúng không? Cho nên tôi chỉ sẽ giải thích tại sao tâm lý đế quốc là không tốt. Năm 2012, tôi tới Trung Quốc. Khi tôi vừa tới Trung Quốc, tôi vẫn có thể sử dụng Google, YouTube, Facebook vân vân. Nhưng mà đến năm 2013 thì không thể nữa. Các bạn thân mến, khi đó tôi vẫn là một học sinh rất nhỏ. Tất nhiên bây giờ cũng nhỏ. Khi đó tôi không biết có thể đi mua VPN. VPN là một loại phần mềm có thể vượt qua tầng lợn. Tức là nếu bạn có sử dụng VPN ở Trung Quốc thì bạn có thể lên từ Google, Facebook vân vân. Nhưng mà trên thực tế, các bạn chú ý về mặt kỹ thuật, ở Trung Quốc sử dụng VPN là vi phạm pháp luật. Thông thường giá cả của VPN là từ 30 đô đến 100 đô một năm. Khi đó tôi không có đi mua VPN, cho nên tôi chịu khó khăn cùng với người Trung Quốc. Tôi chỉ có thể lên mạng là những chính phủ Trung Quốc cho phép. Người Trung Quốc không thể quay gì thì tôi cũng không thể quay được. Người Trung Quốc chỉ có thể quay gì thì tôi cũng chỉ có thể quay gì. Các bạn thân mến, chính là vì vậy tôi bị bắt buộc phải coi tin tức của Trung Quốc, cũng bị bắt buộc phải coi comment bình luận của người Trung Quốc. Và tôi có thể nhìn thấy rất rõ ràng là trong những bình luận, trong những quan điểm của người Trung Quốc có một tâm lý đế quốc. Thông thường, cái tâm lý đế quốc này là có hai biểu hiện. Một biểu hiện là muốn thách đấu phương Tây. Điều đó tôi thấy rất bình thường. Tại vì ở cả Malaysia và Đài Loan đều có một phần tâm lý này. Tức là phải học tập phương Tây nhưng mà không muốn bị hoàn toàn ảnh hưởng. Tuy nhiên Malaysia và Đài Loan không có một tâm lý là muốn thách đấu phương Tây, chỉ là không muốn bị ảnh hưởng quá nhiều. Còn Trung Quốc có một biểu hiện khác là nó quy thuận các quốc gia phương Đông, cũng bao gồm châu Phi, và muốn làm bá chủ của các quốc gia phương Đông. Chính là nhìn thấy hai biểu hiện ở trên, tôi có thể khẳng định rằng tâm lý đế quốc của người Trung Quốc rất nguy hiểm. Theo tôi, Trung Quốc muốn thách đấu phương Tây, đó là lựa chọn của người Trung Quốc.
Nhưng Trung Quốc cũng thấy mình là có tư cách lãnh đạo các quốc gia phương Đông, hình như Nhật Bản ngày xưa, tức là muốn xây dựng khối thịnh vượng Trung Đại Đông Á. Theo tôi, Trung Quốc thực sự là không biết chỉ có bao nhiêu cao, đất có bao nhiêu rộng. Nếu người Trung Quốc cứ tin vào điều đó, tôi thấy không phải là các quốc gia phương Đông có nguy hiểm, mà là bản thân người Trung Quốc có nguy hiểm. Và tôi có ý tưởng này không phải là hoàn toàn nói vớ vẩn, mà là có chứng có căn cứ. Tại vì chủ đề của luận văn tốt nghiệp thạc sĩ tôi là nghiên cứu một vấn đề là tại sao nhà Minh sụp đổ. Tôi có nghiên cứu về những sĩ phu là từng có làm quan khi nhà Minh, và sau khi nhà Minh sụp đổ, họ không muốn làm quan dưới sự thống trị của nhà Thanh. Họ có phán xét gì về vấn đề là tại sao nhà Minh sụp đổ? Các bạn chú ý, những sĩ phu mà tôi nghiên cứu không phải là ngày khi hiện đại, mà là ngày khi cổ đại. Và khi tôi tới Trung Quốc, vẫn có vấn đề mà họ nêu ra vẫn còn tồn tại ở Trung Quốc bây giờ, tức là tập quyền thái quá. Các bạn thân mến, Trung Quốc là một quốc gia rất lớn và đông nghịch, từ cổ đến kim đều vậy, nhưng nó không bao giờ là một quốc gia liên bang như Mỹ. Cho nên nó luôn luôn phải dựa vào một chính phủ trung ương để quản lý tất cả các thứ, từ cổ đến kim đều vậy. Thật ra từ cổ đến kim nói là nói Trung Quốc có một chính phủ trung ương rất chuyên chế, nhưng trên thực tế nó là vừa chuyên chế vừa lỏng lẻo. Tại vì tất cả các thứ đều phải dựa vào một chính phủ trung ương để quản lý, thì làm sao mà có thể quản lý một cách tinh tế và kỹ càng. Xin để tôi báo cho các bạn bí mật của sự tập quyền trung ương của Trung Quốc. Thật ra trong đa số trường hợp, chính sách mà chính phủ trung ương đưa ra đều không có ghi chép một cách kỹ càng và rõ ràng. Nó là có ý ghi chép một cách sơ sài. Tại vì Trung Quốc rất lớn, tình hình của các địa phương đều không giống nhau. Cho nên nếu ghi chép quá kỹ càng, có lẽ là chỗ này có thể làm được, nhưng chỗ kia thì không thể làm được. Cho nên thái độ của chính phủ trung ương Trung Quốc luôn luôn là tôi đã đưa ra chính sách rồi thì phải chấp hành bằng cách nào, các bạn có thể tự phán đoán. Nhưng tôi luôn luôn giữ lại quyền lợi là bắt các bạn chịu trách nhiệm. Trung ương quyết định một mình và bắt mỗi địa phương chịu trách nhiệm chuyên chế, cùng các địa phương phải tự phán đoán chấp hành bằng cách nào, lỏng lẻo. Cho nên trong lịch sử Trung Quốc luôn luôn có một hiện tượng là chính sách trung ương không ăn khớp với tình hình địa phương. Chính phủ trung ương là như vậy, nhưng chính phủ địa phương thì làm khác. Kết quả là ý tưởng của chính phủ trung ương, hay nói chuẩn hơn là ý tưởng của nhà vua hoặc lãnh đạo nhà nước, càng ngày càng không phù hợp với tình hình thực tế của các địa phương. Nhưng tại vì chính phủ trung ương của Trung Quốc luôn luôn là rất chuyên chế, cho nên chính phủ địa phương không dám báo cáo tình hình thực tế cho chính phủ trung ương, sợ bị chịu trách nhiệm. Cuối cùng sẽ có một ngày nào đó, có lẽ khi bắt đầu chỉ là một vấn đề nho nhỏ, nhưng tại vì không bao giờ giải quyết, cho nên nó sẽ càng ngày càng nghiêm trọng đến bỗng nhiên bùng nổ. Khi nó bùng nổ mà các vấn đề khác mà bị cất giấu trong khi bình thường cũng sẽ bùng nổ cùng nhau. Đến khi đó thì không có ai có thể giải quyết được. Thiên hạ tất loạn. Nhà Minh sụp đổ chính là như kiểu này. Các bạn thân mến, tại vì vấn đề này quá phức tạp, liên quan đến quá nhiều nhân vật và sự kiện, cho nên trong video này tôi chỉ muốn báo cho các bạn, khi tôi ở Trung Quốc chính là nhìn thấy thật ra có nhiều cách quản lý của Trung Quốc chính là vừa chuyên chế vừa lỏng lẻo. Nhìn ở bên ngoài thì rất hiệu quả, rất tốt, nhưng ở bên trong thì sẽ phát hiện bên này thiếu, bên kia tệ. Thật ra cách quản lý kiểu này cũng có ảnh hưởng đến các lĩnh vực của Trung Quốc. Tôi báo cho các bạn một ví dụ. Tôi từng có đi du lịch ở Campuchia, và vì khi đó có bạn tiếp đãi, cho nên tôi có thể qua đêm ở một khách sạn 5 sao. Ở bên ngoài rất đẹp, có gym, có hồ bơi, nhưng ở bên trong nhà vệ sinh không có vòi xịt tít. Tôi ngay lập tức nhận ra, chắc chắn luôn,
chắc chắn là khả năng này là do công ty Trung Quốc xây dựng. Quả nhiên, chỉ đất ấy ở Đông Nam Á có quốc gia nào không cho người ta xịt tiết, với xịt tiết là thiết bị cơ bản. Trường hợp như vậy tôi đã nhìn thấy rất nhiều lần ở Trung Quốc rồi. Người mà đưa ra quyết định có thể là cán bộ nhà nước hoặc ông chủ công ty luôn luôn muốn làm một cái gì đó một cách rất nhanh chóng, không suy nghĩ kỹ càng. Còn nhân viên cấp dưới cũng không nói thẳng thắn về tình hình thực tế. Vấn đề chính là tập quyền thái quá, cái gì đều phải do lãnh đạo quyết định. Còn lãnh đạo cũng luôn luôn can thiệp công việc của cấp dưới. Các bạn thân mến, quyền lực và trách nhiệm là hai mặt của một tổng xu. Có bao nhiêu quyền lực thì ý là có thể làm được bao nhiêu công việc. Có thể làm được bao nhiêu công việc thì ý là có chịu bao nhiêu trách nhiệm. Nhưng mà công nghệ không có siêu năng lực, có thể làm được bao nhiêu công việc là có hạn chế. Cho nên nếu tập quyền thái quá thì chắc chắn cuối cùng là người mà có quyền lực nhiều nhất đó, người đó hoàn toàn không thể làm được công việc, người đó cũng hoàn toàn không chịu được trách nhiệm. Các bạn thân mến, tôi tốt nghiệp từ trường đại học của Trung Quốc vào năm 2015. Sau đó tôi về Malaysia qua 2 năm nữa, đến năm 2017 tôi mới sang Trung Quốc làm giáo viên. Khi tôi tới Trung Quốc, tôi ngay lập tức phát hiện tại sao ở chỗ nào đều có bức tranh của ông Tập Cận Bình. Tại sao ở chỗ nào đều có băng rôn câu nói của ông Tập Cận Bình. Từ khi đó tôi đã biết rồi, xu hướng tập quyền hóa của Trung Quốc sẽ không dừng lại, không rút về. Quả nhiên, đến năm 2018, Trung Quốc sửa đổi hiến pháp, nhiệm kỳ chủ tịch quốc gia không có giới hạn nữa. Ý là ông Tập Cận Bình có thể làm chủ tịch quốc gia nhiệm kỳ thứ 3, thứ 4, thứ 5 đến chấm mật. Và tôi biết rằng ông Tập Cận Bình chính là tận dụng tâm lý đế quốc của người dân mới có thể lấy quyền lực tập trung vào bản thân mình. Các bạn có biết ở Trung Quốc hình tượng của ông Tập Cận Bình là thế nào không? Ông ấy được coi là tài chiếu tinh của Trung Hoa dân tộc. Người dân có niềm tin vào ông Tập Cận Bình sẽ chống lại phương Tây, làm Trung Quốc trở thành trung tâm thế giới. Cho nên họ mới ủng hộ sự tập trung quyền lực vào ông Tập Cận Bình. Vì vậy tôi phán đoán rằng trong thời gian tiếp theo, chắc chắn là nếu có một vấn đề gì xảy ra ở Trung Quốc chắc chắn bị cất giấu, tại vì không thể làm ông Tập Cận Bình mất mặt. Và người Trung Quốc cũng sẽ càng ngày càng tự tin, nghĩ rằng không có vấn đề gì xảy ra, Trung Quốc sẽ càng ngày càng phát triển đến thay thế nước Mỹ. Các bạn thân mến, tại vì tôi có thể nói được tiếng Trung, cho nên đối với bạn đồng học tôi, đồng nghiệp tôi, họ luôn luôn quên mất thật ra tôi không phải là người Trung Quốc. Cho nên tôi luôn luôn có thể nghe thấy họ có khoe khoang gì. Hình như là Trung Quốc sẽ có tạo ra một trật tự thế giới mới, một trung tâm văn minh mới. Và tôi không thể phản bác gì, tại vì nếu tôi phản bác thì không thể làm bạn với họ nữa. Trong nội tâm của tôi thật sự có một câu hỏi muốn nói với họ. Anh có biết anh đang thủ dân không? Anh không biết. Dù sao, tuy nhiên khi đó tôi nghĩ rằng, tôi tin rằng trong tương lai Trung Quốc sẽ có vấn đề lớn xảy ra. Vấn đề lớn ý là sẽ làm toàn quốc chấn động. Nhưng khi đó trong ý tưởng của tôi, tương lai ý là 20 đến 30 năm nữa. Tức là nếu có vấn đề xảy ra, đều là xảy ra vào khi 20 đến 30 năm nữa. Nhưng năm 2019, vấn đề Hồng Kông bùng nổ. Khi đó cảm giác của tôi là giáng thế. Các bạn thân mến, tôi từng có làm một video giải thích tại sao có biểu tình xảy ra ở Hồng Kông vào năm 2019 và ảnh hưởng đó sẽ là thế nào. Xin các bạn đi coi. Ở đây tôi chỉ muốn nhấn mạnh một điều cho các bạn nghe là đối với Trung Quốc, Hồng Kông hình như là một cửa sổ. Bây giờ Trung Quốc càng ngày càng thắt chặt sự kiểm soát với Hồng Kông. Thật ra là hình như có một ai nào đó lập kín cửa sổ trong nhà mình, càng kín sẽ càng làm mình ngột ngạt. 50% vùng đầu tư nước ngoài của Trung Quốc
điều là gây quỹ ở Hồng Kông. Tôi thẳng thắn báo cho các bạn nghe một điều là thật ra sau khi sự kiện Hồng Kông xảy ra, tôi không làm nghiên cứu, không làm bài văn nữa. Tại vì tôi biết trường đại học của tôi sẽ thiếu tiền để tuyển dụng tôi. Tôi thấy ở đây tôi nên giải thích một chút cho các bạn. Tại vì trường đại học của tôi là một trường đại học nhà nước, cho nên kinh phí của trường đại học tôi đều là do nhà nước cung cấp. Và tôi là học triết học, học khoa văn, là bằng chứng tiến sĩ. Tất nhiên là tôi rất khó có thể tìm được việc làm. Thật ra sau khi tôi tốt nghiệp, tôi biết ở trên toàn thế giới chỉ có trường đại học của Trung Quốc mới sẽ tuyển dụng tôi. Tại vì khi đó Trung Quốc đang nỗ lực chứng minh Trung Quốc có một hệ thống diễn ngôn của mình. Một phần trong những công việc này chính là bao gồm nâng cao sách học của các trường đại học của Trung Quốc. Thì cách nhanh nhất để nâng cao sách học của một trường đại học chính là tuyển dụng một nhóm nghiên cứu viên tuổi trẻ, ý là vừa tốt nghiệp, vừa lấy được bằng chứng tiến sĩ, và yêu cầu họ phải xuất bản, phải phát biểu bài văn trên tạp chí nổi tiếng. Cho nên từ năm 2016 đến 2019, nhà nước Trung Quốc xài nhiều tiền cho các trường đại học của Trung Quốc để tuyển dụng nghiên cứu viên. Và khi đó chính là thời kỳ mà số người nghiên cứu viên tăng lên một cách bùng nổ. Tôi chính là một trong những người có được tuyển dụng, có hưởng lợi ích. Nếu không có chính sách này, tôi thấy tôi không có khả năng có thể làm việc ở trường đại học. Cho nên nói chân thật, tôi phải cảm ơn cho ông Tập Cận Bình. Tại vì chính sách xây dựng hệ thống diễn ngôn của Trung Quốc chính là do ông Tập nêu ra. Cảm ơn ông. Ok, quay trở về năm 2019, sau khi sự kiện Hồng Kông xảy ra, tôi có thể khẳng định rằng chức năng thu hút vốn đầu tư nước ngoài của Hồng Kông chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Chính phủ Trung Quốc sẽ thiếu tiền và các trường đại học Trung Quốc cũng sẽ hết tiền. Tôi chỉ là một nghiên cứu viên tuổi trẻ, cũng là một người nước ngoài. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, phát biểu mấy bài văn trên tạp chí quan trọng thì sẽ không có giá trị tận dụng nữa. Chỉ có những người giáo sư kiên tàng niên, tiền lương của họ mới được đảm bảo. Cho nên sau khi sự kiện Hồng Kông, tôi không cố gắng nghiên cứu nữa. Tôi tin rằng dù sao hợp đồng của tôi cũng không thể tiếp tục. Chính là trong thời điểm đó tôi mới sinh ra một ý tưởng là muốn làm YouTuber. Các bạn thân mến, tôi không có siêu năng lực tiên tri, cho nên chắc chắn là dự toán của tôi không thể 100% chính xác. Đầu tiên, hợp đồng của tôi có thể tiếp tục, nhưng cuối cùng tôi cũng bị sa thải. Không phải là vì tôi không có cố gắng nghiên cứu, mà là vì có dịch bệnh Covid-19 bùng nổ. Thứ hai, tôi bắt đầu làm YouTuber, nhưng kế hoạch của tôi vốn là làm YouTuber bằng tiếng Trung, không phải là bằng tiếng Việt. Các bạn thân mến, nội dung của video hôm nay sẽ kết thúc ở đây. Trong video tiếp theo, tôi sẽ nói về sự thay đổi tâm lý của tôi sau khi dịch bệnh Covid-19. Và hy vọng có thời gian nói về tại sao tôi quyết định làm YouTube bằng tiếng Việt mà không phải là bằng tiếng Trung. Hy vọng các bạn tiếp tục theo dõi kênh của tôi và đăng ký kênh của tôi. Cảm ơn các bạn. Mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.